Bên Yên rất vui được gặp lại tất cả quý vị khán giả trong chương trình Sống khỏe sống vui ngày hôm nay. Và xin được chúc cho tất cả quý vị chúng ta sẽ có một buổi chiều thật nhiều niềm vui và cập nhật được những thông tin kiến thức về y khoa hữu ích. Thưa tất cả quý vị, chương trình Sống khỏe sống vui là chương trình talk show được diễn ra với hình thức tương tác trực tuyến và được thực hiện bởi công ty truyền thông Live Channel. Chương trình nhận được sự tư vấn bởi các bác sĩ chuyên môn đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và cũng xin được cảm ơn sự đồng hành của Hello bác sĩ. Thưa tất cả quý vị, đến với chương trình Sống khỏe sống vui, chương trình sẽ cung cấp cho chúng ta những kiến thức bổ ích về các bệnh thường gặp, cách nhận biết, mức độ phức tạp của bệnh, cách xử lý, điều trị các bệnh và quan trọng hơn cả là chúng ta biết cách phòng ngừa bệnh hiệu quả để chăm sóc sức khỏe cho bản thân và những người xung quanh được tốt hơn. Thưa tất cả quý vị, bởi vì chương trình Sống khỏe sống vui của chúng ta được diễn ra với hình thức là tương tác trực tuyến và livestream nên tất cả quý vị có thể theo dõi trực tiếp trên fanpage của chương trình là fanpage của Live Channel, kênh sức khỏe trực tuyến, fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Hello bác sĩ. Rất mong tất cả quý vị chúng ta khi theo dõi buổi livestream ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng share cái livestream này dành cho tất cả mọi người để có thể đồng hành cùng với chương trình. Và điều đặc biệt hơn là trong chương trình này hầu như tất cả thời lượng của chương trình chúng tôi đều dành cho tất cả quý vị khán giả với những câu hỏi mà tất cả quý vị muốn gửi về cho bác sĩ chương trình. Khi theo dõi chương trình thì nếu như quý vị có bất kỳ câu hỏi nào thì đừng ngần ngại, chúng ta hãy cùng đặt những câu hỏi ở dưới phần comment. Ban Yên sẽ chuyển những câu hỏi của tất cả quý vị đến cho bác sĩ trong chương trình để giải đáp và mang đến cho tất cả quý vị những thông tin kiến thức hữu ích nhất. Thưa tất cả quý vị, ngoài ra thì để giúp cho những người thân của chúng ta có thể theo dõi, đồng hành cùng với chương trình để cập nhật những thông tin trong việc bảo vệ sức khỏe, thì quý vị khi share livestream này thì chúng ta nhớ để hashtag của chương trình đó là Sống khỏe sống vui. Có như vậy thì chúng ta sẽ có cơ hội cũng như là có được nhiều thông tin hấp dẫn hơn nữa. Và ngày hôm nay thì chúng tôi xin mời tất cả quý vị chúng ta lại tiếp tục đến với một chủ đề mang tính thời sự trong thời gian gần đây. Trong 2 buổi trước thì chúng tôi cũng đã mang đến cho tất cả quý vị những thông tin về dịch virus corona. Đây là một trong những điều mà chúng ta rất quan tâm và gây ra hoang mang đối với tất cả cộng đồng. Và ngày hôm nay thì một lần nữa chúng tôi xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng đến với buổi livestream trực tuyến thứ 3 để cùng nhau giải đáp tất cả những câu hỏi mà tất cả quý vị đang muốn tìm hiểu từ các bác sĩ của chương trình. Và thưa tất cả quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì theo như thống kê chúng ta được biết thì ở Việt Nam của chúng ta đã có 12 ca nhiễm bệnh. Và điều này hoàn toàn gây hoang mang trong cộng đồng và chúng ta ai ai cũng cảm thấy lo lắng về điều này. Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng tiếp tục với buổi livestream trực tuyến thứ 3 cùng với chủ đề liên quan đến với virus corona, đó là giải đáp thắc mắc về dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra. Và để giúp cho tất cả quý vị chúng ta có thể hiểu rõ hơn về chủ đề ngày hôm nay, trong chương trình này, Bá Niên sẽ được giới thiệu đến tất cả quý vị bác sĩ cùng đồng hành cùng với Bá Niên để giải đáp những thắc mắc của tất cả quý vị khán giả. Đó là tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Xin được chào tiến sĩ Vinh. Cảm ơn tiến sĩ nhận lời tham gia ngày hôm nay ạ. Thân chào Bá Niên, xin kính chào quý khán giả đã xem đài ạ. Thì vừa qua chúng tôi cũng tham gia gọi là xem lại 2 cái buổi nói chuyện cũng rất là hay của tiến sĩ Minh Tuấn và cô Bay. Thì chúng tôi cũng thấy rằng cái chương trình đã cung cấp rất là nhiều thông tin về cái con virus corona này. Nhưng mà hôm nay chúng tôi mong muốn rằng có một cái cơ hội để trao đổi với quý khán giả để chúng ta có thể tìm hiểu thêm về cái con virus này và cái gọi là cái mức độ bệnh tật và mức độ nguy hiểm của nó đối với lại cộng đồng. Phải nói rằng là ngày hôm nay thì chương trình nhận được lời mời cũng như là sự tham dự của tiến sĩ Nguyễn Như Vinh. Ở đây là một trong những điều rất là vui dành cho tất cả quý vị khán giả, nhất là trong thời gian gần đây mang tính thời sự, mọi người đang trở nên rất là hoang mang, lo lắng trước dịch virus corona. Và nhắc đến điều mà tất cả chúng ta đang quan tâm trong thời gian gần đây thì có rất là nhiều tên gọi về bệnh dịch lần này. Có người thì gọi là virus corona, người thì gọi là nCoV. Như vậy thì tiến sĩ Nguyễn Như Vinh có thể chia sẻ cho tất cả quý vị khán giả được biết tên gọi chính xác của dịch virus lần này tên gọi là gì? Và cụ thể là bệnh dịch này họ tấn công cơ thể của người bệnh như thế nào ạ? Thì nói về cái virus corona này nó là một cái tên rất là chung, nó một cái họ virus, nó có rất nhiều con virus corona khác nhau. Và người ta đã tìm thấy cái con virus này rất là lâu rồi, mấy chục năm trước người ta đã biết con virus này. Và có nhiều cái loại, loại A, loại B, loại C, loại D. Thì nhiều loại, chủ yếu á, là con virus này nó gây bệnh ở trong động vật và một số ít thì nó gây bệnh ở con người. Thì ở con người thì cũng có một số nó gây bệnh rất là nhẹ nhàng, hiền lành cho nên khoa học cũng không có quan tâm lắm. Nhưng mà dạo gần đây á, những thập niên gần đây có 2 cái đại dịch lớn là SARS
cũng là coronavirus. Năm 2002, 2003 và chúng ta cũng biết là có nhiều Dạ. người chết ở Việt Nam. Và MERS-CoV là một cái loại virus corona mà nó gây ra cái hội chứng hô hấp cấp ở Trung Đông. Ừm. Thì hai cái loại corona đó nó gây ra bệnh như thế. Thì bây giờ có thêm một cái loại corona mới. Cho nên nếu mà chúng ta nói corona chung chung á, thì nó rất là mơ hồ. Và chúng ta phải gọi đích danh cái corona mới này là một cái chủng mới được phát hiện tại Trung Quốc năm 2019. Dạ. Cho nên cái tên của nó được giới khoa học gọi là 2019, gạch ngang cái là nCoV, N là novel hay là gọi là new là tiếng Anh là mới. Dạ. Tức là một cái chủng corona mới được phát hiện năm 2019 tại Trung Quốc. Như vậy thì so với những cái chủng mà được phát hiện trước đây thì 2019 nCoV này mức độ nguy hiểm như thế nào ạ? Dạ thì có nhiều cái loại corona như vừa trình bày. Thì trong đó cái loại beta corona nó là loại tương đối nguy hiểm, có thể gây ra bệnh đại dịch cho con người. Thì cái con sạc rồi con mẹt nó cũng thuộc cái nhóm này. Và bây giờ cái con nCoV thì nó cũng có cái tính tương tự như thế. Nhưng mà người ta thấy rằng cái mức độ lây lan á, thì có vẻ như nó hơi nhanh hơn. Nhưng mà cái gọi là mức độ nguy hiểm gây ra tỷ lệ tử vong thì nó lại thấp hơn ví dụ như con sạc hay là con Dạ. mẹt. Tại sao virus corona lần này lại lây lan nhanh đến như vậy ạ? Thì trong những cái điều kiện thuận lợi, ví dụ như là khi mới phát hiện ra tại Trung Quốc, thì tại cái thời điểm đó thì nhiệt độ có thể nó thấp. Đó là một cái môi trường thuận lợi để cho corona nó phát triển tốt hơn là khi mà những cái đại dịch khác người ta phát hiện ở những cái môi trường có thể nó không thuận lợi hơn. Thứ hai nữa là trong cái dịp Tết thì người ta di chuyển rất là nhiều, cho nên đó cũng là một lý do có thể cái con corona nó được mang từ cái khu vực này tới khu vực kia nó nhanh chóng hơn là trong cái thời điểm mà chúng ta ít có đi du lịch, ít có di chuyển. Đó là một cái có thể là một cái cách như vậy. Thông thường thì người ta vẫn nói rằng là đến khi có những cái triệu chứng như là phát bệnh lên thì mới nhận biết được là chúng ta có mang virus lần này hay Đúng không. rồi. Thì cái chuyện mà ủ bệnh có phải là một trong những cái nguyên nhân nó mang đến cái sự mà lây lan nhanh hơn lần này hay không ạ? Thì thực ra á, khi mà chúng ta nhiễm vi trùng virus đều có cái giai đoạn ủ bệnh. Và kể cả cái con virus cúm mà thông thường chúng ta hay bị đó, thì nó cũng có cái giai đoạn ủ bệnh và nó cũng lây trước khi mà người ta mắc bệnh, gọi là phát ra cái bệnh. Ví dụ như khi mà ngày hôm nay chúng ta bắt đầu có triệu chứng sốt của bệnh cảm cúm, thì ngày hôm qua chúng ta đã có thể lây cho người khác rồi. Và cái chuyện đó người ta đã biết lâu rồi. Thì cái con new corona này nó cũng tương tự như thế, là có khả năng nó lây trong giai đoạn ủ bệnh. Nhưng mà cái đa phần người ta thấy rằng cái giai đoạn đó cái khả năng nó lây rất là ít chứ không phải là nhiều. Có khả năng thôi, còn chủ yếu là nó lây khi mà nó bùng phát, nghĩa là bệnh nhân đã có triệu chứng, đã xét nghiệm có con virus. Vậy thì những đối tượng nào có khả năng bị nhiễm virus corona và những người nào thì có khả năng bị bệnh nặng, thậm chí là có thể dẫn đến tử vong ạ? Thì vì đây là một cái bệnh nó lây lan, cho nên tất cả những đối tượng nào mà tiếp xúc gần với những người đang có mầm bệnh và bị dính cái mầm bệnh đó bằng những con đường lây lan, ví dụ như ở đây chúng ta nói chủ yếu là con đường hô hấp, thì những người nào mà tiếp xúc với những người đang bị bệnh mà bị lây qua đường hô hấp của mình thì đều có khả năng bị bệnh. Tuy nhiên á, trong cái bệnh truyền nhiễm nó có cái khái niệm là chúng ta bị nhiễm và chúng ta bị bệnh có thể nó khác nhau. Chẳng hạn như bệnh lao đi, ở nước mình cái tỷ lệ bệnh lao cũng tương đối cao. Cùng một người bị bệnh lao, rất nhiều người tiếp xúc nhưng mà chỉ một số ít người bị lây và bị bệnh lao thực sự, còn những người khác chỉ là bị lây thôi, chứ chưa gọi là mang mầm bệnh, chứ chưa chắc là bị bệnh. Thì đối với virus nó cũng tương tự như thế, là chúng ta tiếp xúc, chúng ta có khả năng bị lây. Nhưng mà những người nào mà có sức đề kháng quá yếu thì khi đó họ có thể bị bệnh. Còn những người có sức đề kháng mạnh hơn thì đôi khi họ lướt qua. Và con corona này nó cũng tương tự như thế, chứ không phải là tất cả mọi người lây đều bị bệnh hết. Và đối với những người lỡ mắc bệnh thì những người nào mà lớn tuổi nè, có cái sức đề kháng yếu, những người có những cái bệnh mãn tính có sẵn trong người, ví dụ như bệnh hen suyễn, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, bệnh tiểu đường, bệnh suy tim vân vân, là những bệnh mà chúng ta phải uống thuốc hàng ngày để điều trị đó. Thì khi mà gặp cái con corona này thì chúng ta mắc bệnh thì nó sẽ nặng hơn. Cái chuyện này nó cũng không có gì ngạc nhiên, bởi vì nếu mà người đó bị mắc bệnh cảm cúm thông thường đi, họ cũng có thể bị nặng lên và có thể bị tử vong. Thì như vậy chúng ta thấy rằng ai mà tiếp xúc gần đều có nguy cơ bị bệnh. Còn những người mà lỡ bị bệnh thì có những bệnh mãn tính đi kèm đó thì nguy cơ nặng hơn. Và thống kê cho thấy rằng cho tới bây giờ thì những em bé dưới 15 tuổi thì chưa có ca nào tử vong. Tử vong thì thường là 30 mấy tuổi trở lên, và đặc biệt tử vong là những người lớn tuổi và có bệnh mãn tính.
và có thêm yếu tố nữa là nam giới không biết sao lại bị nhiều hơn là nữ giới. Cái đó người ta À, cũng chưa hiểu cái lý do còn vì về sao. yếu tố môi Ừm, trường mà nơi mà chúng ta sinh sống ừm, đối với, cộng đồng của chúng ta đang sống tại yeah, Việt Nam so với những người mà đang sống ở vùng dịch bệnh yeah, thì, nó có sự khác nhau về cái chuyện mà nhiễm bệnh hay không ạ? yeah. Chắc chắn là cái nguy cơ chúng ta nhiễm bệnh hay không á, nó dựa vào cái nguồn lây. Mình sống ở nơi nào mà có nhiều nguồn lây thì khả năng bị nhiễm bệnh Ừm, cao. Ví dụ như đang cái vùng dịch tễ đó, ví dụ Vũ Hán chẳng hạn, mình vào đó thì cái khả năng mình bị nhiễm rất cao bởi vì ừm, xung quanh mình là toàn là người bệnh hết. Còn ở những nơi mà cái bệnh nó rất là tương đối, hiếm gặp, ví dụ như Việt Nam mình mới có 10 ca, thì có thể có những người trong cộng đồng chúng ta chưa biết rõ nhưng mà cái tỷ lệ đó không cao thì cái khả năng mà chúng ta bị lây nhiễm nó ít đi. Một cái điều nữa là tại ví dụ miền Nam của mình, cái thời tiết nắng nóng, nhà cửa khô ráo hơn, thì khi đó lỡ một người nào đó mang mầm bệnh từ ở ừm, những nơi khác tới, thì cái con virus đó nó không có thể tồn tại một thời gian tương đối lâu để có cơ may là lây ừm, cho nhiều người khác. Thì dạ, đó cũng là cái yếu tố thuận lợi để cho những cái, vùng mà nắng nóng như mình như thế này thì cái khả năng nó phát tán dịch có thể nó ít hơn những cái vùng mà dạ. có cái điều kiện thuận lợi hơn cho con virus. Đối với những người mà chẳng may mà mắc phải, bệnh viêm đường hô hấp cấp Ừm, do virus corona gây ừm, ra thì, những cái biểu hiện, những cái triệu chứng đầu tiên là như thế yeah, nào và nó sẽ tiến triển bệnh như thế nào ạ? yeah. Thì, thông thường á, thì nhiễm virus á, nó có những cái biểu hiện, gần gần giống nhau. Đó là bệnh nhân bị ho, rồi bị sốt và sau đó có thể là bị khó thở khi mà cái đường hô hấp nó viêm nhiều quá, đó. Nhưng mà lúc lúc đầu thì ho cũng ít ít, sốt nhẹ nhẹ, khó thở hơi hơi thôi, thì rất là khó phân biệt được là, ở đây là Ừm, cảm lạnh, tức là nhiễm nhiều cái loại virus khác nhau mà rất là hiền, hay là cảm cúm, là triệu chứng cũng y như vậy nhưng mà vì do con virus cúm nó gây ra, hay là nhiễm corona. Cho nên ở những giai đoạn đầu thì chúng ta cũng chẳng biết đâu là corona, đâu là cúm, đâu là ừm, cái cảm lạnh thông thường, dạ, đó. Nhưng nếu mà chúng ta bị cảm lạnh thì nhẹ nhất, cái triệu chứng có thể 1 2 ngày nó hết. Cảm cúm là bị virus cúm có thể nó lâu hơn cả tuần, 2 tuần, nhưng mà cái diễn tiến nó cũng tương đối nhẹ nhàng hơn. Còn cái nhiễm corona thì nếu mà sức đề kháng chúng ta yếu nha, chứ không phải là ai nhiễm cũng đều nặng hết. Thì một số người không may bị diễn tiến nặng thì lúc đó họ sẽ khó thở nhiều hơn, sốt sẽ liên tục không có giảm được ừm, và chụp hình phổi thì có thể dạ. thấy bất thường ở trên phổi. Yeah. Với những lời mà tiến Ừm, sĩ, Nguyễn Như Vinh vừa chia sẻ thì rõ ràng là chúng ta thấy một điều rằng là những cái triệu chứng của bệnh, viêm đường hô hấp cấp cấp do virus corona gây ra thì đối với những triệu chứng mà bệnh cảm thông thường này nó cũng gần gần na ná đúng với rồi, nhau. đúng rồi. Chính vì vậy mà đối với một số người thì, như bác sĩ nói là chúng ta cần phải tăng sức đề kháng lên, Ừm, và quan trọng nhớ là chúng ta cần phải đề kháng tinh thần của mình nữa. rồi. Tại vì theo như bác Niên được biết thì trong thời gian gần đây thì đối với những người có những cái triệu chứng của bị cảm lạnh, cảm cúm á, thì họ đang rất hoang mang. Họ có nghĩ rằng là không biết là liệu rằng là mình có đang bị nhiễm nCoV, hay không? Ừm, Vì, quan trọng nhất là họ rất là sợ lây lan cho những thành viên trong gia đình. Như vậy thì bác sĩ có lời khuyên nào dành cho tất cả quý vị khán giả để chúng ta có thể phân biệt được cái chuyện mà chữa cảm cúm thông thường của chúng ta với lại yeah, nhiễm cúm virus yeah. corona ạ? Thì, thực ra á, với cái tình huống hiện nay á, thì, cái chuyện mà hiện nay cũng đang vào cái mùa có thể rất là dễ bị nhiễm, cảm lạnh hay là cảm cúm. Thì thông thường mỗi năm chúng ta đều có rất là nhiều người ở thời điểm này mắc cái chứng như thế. Thì nếu mà năm nay mình cũng bị thì cái khả năng đầu tiên mình phải nghĩ tới là cảm lạnh, cảm cúm đã, trừ một trường hợp là chúng ta nghi ngờ chúng ta bị một người nào Ừm, đó lây, mà cái người đó là được chẩn đoán là bị nhiễm cái con corona này rồi, hoặc là những người đó ở những cái vùng quá nguy cơ cao, ví dụ như từ Trung Quốc, họ mới đi về trong vòng 14 ngày rồi họ chưa qua khỏi 14 ngày họ đã gặp chúng mình và bản thân người đó cũng bị bệnh nữa, thì khi đó mà chúng ta mới nghĩ tới. Còn nếu mà cứ mà cảm lạnh, cảm cúm chúng ta cứ nghĩ tới corona thì như vậy cái tinh thần của chúng ta nó xuống, rồi chúng ta lại hạn chế đi ra ngoài, sợ lây lan cho người khác, thì đôi dạ, khi á, cũng rất là, gọi là, không có được tốt cho cái sức đề kháng của mình. Cứ ở trong nhà một cái phòng coi như là kín mít, dạ, rồi không khí rồi có thể không thông thoáng, ánh sáng không đủ thì đôi khi nó làm cho cái việc cảm cúm của chúng ta nặng hơn. dạ, Và bên Mỹ người ta thấy rằng hàng năm á, cái virus cúm thông thường nó giết chết khoảng chừng vừa rồi thống kê là 60 mấy ngàn người là bị chết vì cái cúm thông thường thôi. Như vậy cái tỷ lệ cũng tương đối rất là cao. Cho nên chúng ta cũng phải, đề phòng corona nhưng mà chúng ta phải nghĩ tới một cái tình huống là, trong cái hoàn cảnh mà chúng ta ừm, không có nghi ngờ gì đó cao là bị người khác lây, thì chúng ta nghĩ tới cái tình huống nhẹ hơn. dạ, Đó, nó khác, nó cũng giống như trong bệnh viện chúng tôi cũng hay gặp một số người, khi họ có những triệu chứng hơi hơi chút là họ nghĩ trong đầu là ung thư ừm, rồi. Họ cứ đi tới hỏi kiếm thử coi thử có ung thư hay không. Thì chúng tôi nghĩ là
cái chuyện mà ai bị ung thư cũng có thể hết, nhưng mà với mới sơ sơ một cái mình nghĩ Ừm, tới ung thư thì cái chuyện mình nghĩ hơi bị quá, và cái yeah, stress đó đôi khi như bác Niên nói, nó làm giảm đi sức đề kháng. ừm, Các nghiên cứu cho thấy rằng á, cái người nào là sống vui vẻ, hạnh phúc thì cái sức đề kháng nó tăng lên, và bằng chứng là họ ít có bị nhiễm cảm ừm, cúm, cảm lạnh hay một số cái bệnh nhiễm trùng khác. yeah, Và kể cả cái việc mà chúng ta ngủ đủ giấc, nó cũng làm cho yeah. sức đề kháng nó tăng lên chút xíu nữa, nếu mà có thời gian mình sẽ Ừm. trao đổi thêm về vấn đề này. Nhất là trong cái Ừm, khoảng thời gian này thì cái ừm, điều quan trọng nhất là chúng ta cần phải bình tĩnh, đúng rồi. tiếp nhận thông tin, À, không nên quá hoang mang. ừm, Và càng hoang mang thì lại, càng, gây ra những cái chuyện mà chúng ta ảnh hưởng tới tinh thần rất là nhiều. ừm, Thưa tất cả quý vị khán giả, chúng ta đang cùng ừm, đến với buổi livestream trực tuyến ngày hôm nay với chủ đề liên quan đến virus corona, những giải đáp thắc mắc, liên quan đến bệnh, viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra. Nếu như tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ngày hôm nay, chúng ta có bất kỳ thắc mắc câu hỏi nào thì quý vị chúng ta hãy comment ở trong buổi livestream này, chúng tôi sẽ chuyển những câu hỏi của tất cả quý vị dành cho bác sĩ của chương trình. Hầu như tất cả thời lượng của chương trình ngày hôm nay đều dành cho những câu hỏi của tất cả quý vị khán giả dành cho bác sĩ liên quan đến bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra. Còn bây giờ đây thì xin mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng trở lại với phần trò chuyện cùng với tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh. Thưa bác sĩ, lúc nãy thì bác sĩ có chia sẻ rất là nhiều những thông ừm, tin liên quan đến virus corona. à, Cũng như là những buổi livestream trước đây thì chúng ta cũng đã biết được virus corona, lây lan như thế nào và bác sĩ cũng đã chia sẻ những cái triệu chứng của bệnh rồi. Như vậy thì đối với một người làm việc trong lĩnh vực chuyên môn thì hiện nay thì, chúng ta có những cái chẩn đoán như thế nào để biết được, ừm, một người có nhiễm virus corona hay không? Và cho tới thời điểm hiện tại thì chúng ta điều trị như thế nào ạ? yeah. Thì đối với vấn đề chẩn đoán thì, chúng ta phải theo hướng dẫn của các, tổ chức y tế, trong đó có Bộ Y tế của mình. Thì chúng ta chỉ làm xét nghiệm cho những người có nguy cơ cao, còn không phải là ai cứ bị cảm cúm Ừm, thông thường là tới yêu cầu phải đi xét nghiệm, là hệ thống y tế cũng không có đủ, dạ, gọi là, khả năng để làm cho xét nghiệm cho tất cả mọi người. Cho nên á, tại các hệ thống y tế chúng tôi có một cái, gọi là, cái bước sàng lọc, những người nào có yếu tố nguy cơ cao tiếp xúc với những người có khả năng lây cho họ. Ví dụ như là người đang bị bệnh, corona, người bị từ mới ở vùng dịch tễ bị Trung Quốc mới đi về, rồi bị sốt lên rồi lây cho mình, dạ, thì những người đó là có yếu tố nguy cơ. Và nếu họ có triệu chứng nữa, họ ho, họ khó thở, họ sốt, thì khi đó thì sẽ được chuyển tới những cái khu vực để làm xét nghiệm. Thường là bây giờ chúng tôi sẽ chuyển tới bệnh viện nhiệt đới, rồi sau đó bệnh viện nhiệt đới sẽ lấy mẫu để chuyển qua viện Pasteur để làm một cái xét nghiệm gọi là PCR, để coi thử có bị cái con dạ, coronavirus hay không. Về vấn đề điều trị á, thì cái con virus này nó có nhiều cái mức độ, nặng nhẹ khác nhau. Như vừa trình bày, đôi khi nó chỉ như là cảm cúm thông thường, thì cũng không có điều trị gì đặc biệt hết, chỉ gọi là điều trị nâng đỡ thôi. Sốt thì uống thuốc hạ sốt, ho thì uống thuốc ho, có đàm nhiều uống thuốc long đàm, và nâng cái sức đề kháng của mình bằng cách là bổ sung cái chất điện giải vân vân nếu mà cần. À, nặng nữa thì nó cũng chẳng có một cái thuốc gì để điều trị cái con dạ, virus này, bởi vì nó mới quá, nó chưa có cái thuốc đặc trị. Cho nên á, người ta sẽ dùng các thuốc cũng giống như vừa trình bày là hỗ trợ để điều trị triệu chứng. Và đôi khi á, khi mà phổi bắt đầu tổn thương á, thì các bác sĩ hay dùng các kháng sinh. Kháng sinh này không phải để diệt cái con virus này, bởi vì con virus thì không bị tiêu diệt bởi kháng sinh. Mà khi mà chúng ta nhiễm cái con virus, con loại này hay là nhiều loại khác nữa, thì cái sức đề kháng của chúng ta có thể giảm đi, và những con vi trùng khác nó nhảy ừm, vào nó tấn công. Thì khi đó bác sĩ phải dùng cái kháng sinh để trị những con vi trùng ừm, cơ hội đó. Thì thông qua đây chúng tôi cũng rất là mong muốn bà con á, là chúng ta sử dụng kháng sinh á, nên gọi là hợp lý. Nếu mà một người nào đó sử dụng kháng sinh bừa bãi quá sẽ gây ra hiện tượng kháng thuốc. Và nếu mà trong những tình huống như thế này nè, chúng ta đang bị dạ, con virus nó tấn công, sức đề kháng chúng ta yếu, vi trùng nó nhảy vào, nó có cơ hội nó nhảy vào, mà chúng ta lại bị đề kháng kháng sinh hết, thì ừm, khi đó rất là nguy hiểm, và nhiều người ừm, chết không phải vì virus mà là vì vi trùng. Đó. à, Cho nên nếu mà chúng ta sử dụng kháng sinh bừa bãi thì bản thân của chúng ta cũng thiệt hại. Mà đôi khi nhiều người trong cộng đồng cũng sử dụng kháng sinh một cách bừa bãi như dạ, như hiện nay á, thì khi đó cái tình trạng đề kháng kháng dạ, sinh của vi trùng nó cao. Và trong những tình huống như thế này chúng ta khó mà, ngăn cản cái chết do những cái tác nhân khác, chứ chưa dạ. chắc là do coronavirus. Xin được cảm ơn, những thông tin Ừm, mà tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh vừa mang lại. ừm, Còn bây giờ đây thì xin mời tất cả quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đến với những câu hỏi từ phía tất cả quý vị khán giả đang theo dõi chương trình gửi về cho bác sĩ. Chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi của một bạn khán giả gửi về với nội dung như thế này ạ. Khi phải tiếp xúc với, người lạ
những người này trong thời kỳ ủ bệnh, chưa có dấu hiệu như là ho, hắt hơi thì phải làm sao để nhận biết mà phòng tránh nguy cơ nhiễm bệnh thưa bác sĩ? À, bây giờ nếu mà chúng ta tiếp xúc với một người lạ thì chắc chắn rồi chúng ta mà chưa có cái biểu hiện, không có sốt, ho thì đôi khi người ta kìm lại được, nhưng mà sốt á thì có thể mình biết. Dạ, Họ không có triệu chứng gì hết, họ chỉ là một người lạ thôi thì khó mà chúng ta biết được họ đang ở giai đoạn ủ bệnh hay là họ hoàn toàn là một người bình thường. Thì thông thường á, thì người ta khuyên là nếu mà chúng ta tiếp xúc gần quá mà có nguy cơ cái người đó họ nói chuyện, họ hắt hơi, họ ho, cái giọt bắn từ cái đường hô hấp của họ nó có thể bay qua mình. Thì mình không biết họ bị bệnh hay không bị bệnh thì mình cũng nên làm sao mà tránh bằng cách là chúng ta xa xa một chút. Nếu chúng ta gần thì có thể chúng ta đeo khẩu trang và chúng ta lúc nào cũng nghĩ là cái đôi tay của mình đều có khả năng là một cái đường truyền. Đó. dạ, Thì cái đó nó không chỉ riêng phần corona mà tất cả các loại vi trùng, virus khác, đó, đặc biệt là virus cúm nó lây cũng dữ, thì chúng ta cũng có biện pháp như thế. Chúng ta dạ, phải làm sao đừng cho cái nguồn, gọi là, giọt bắn của những người lạ bay vô trong cái vùng miệng, vùng mũi mình bằng cái khẩu trang. Khi đó thì khẩu trang gì cũng được bởi vì mình chưa chắc là cái người đó đang mắc dạ, bệnh corona. Và thứ hai là những cái môi trường xung quanh của người đó có thể có những chất tiết của họ, đặc biệt là cái thói quen mà khạc nhổ lung tung, thì cái chất tiết đó càng nhiều hơn nữa. dạ, Thì mình có thể sờ chạm vào những cái vật dụng có chứa chất tiết đó, mà mình đưa lên mũi, đưa lên miệng của mình hoặc là dụi mắt của mình, cái hàng rào bảo vệ trên mắt nó cũng kém lắm, virus nó có thể chui vào. dạ, Thì khi đó có thể gây ra bệnh. Cho nên với lại cái tình huống đặt ra thì tôi nghĩ thông thường là chúng ta giữ một cái vệ sinh thông thường thôi. Chúng ta có thể là hạn chế tiếp xúc gần quá dạ, và giữ vệ sinh đôi tay. Nếu cần thì đeo khẩu trang. Tuy nhiên cái việc đeo khẩu trang á, trong cái mùa dịch này thì nó đơn giản. Tại vì mọi người đều thấy đeo khẩu trang là bình thường, nhưng mà đôi khi mà hết mùa dịch mà gặp người ta mà đeo khẩu trang, người ta tưởng là mình đang sợ sệt người ta quá thì cái việc giao tiếp đôi khi nó cũng hạn chế. Nhân cái thông tin vừa rồi mà bác sĩ vừa nói thì, hầu như là chúng ta bịt khẩu trang để tránh những cái giọt bắn do ắt xì hay Đúng là rồi. do, chúng ta ho gây ra. Như vậy thì đối với những người mà giao tiếp thông thường, trong cuộc sống hàng ngày như Dạ. vậy mà không có những triệu chứng ho hay hắt hơi, mà nói chuyện với một người đang bị nhiễm bệnh thì có nguy cơ bị lây bệnh hay không ạ? Thì cái động tác, tức là cái khả năng mình bắn ra những cái giọt li ti nó chứa virus nếu mình bị bệnh, thì nó tùy thuộc vào cái độ nói, cái mức độ nói của mình. Mình nói lớn tiếng quá, mình hét, mình hò thì nó sẽ bắn ra xa. Còn mình nói chuyện thông thường thì cái khả năng mình nó, gọi là, văng nước miếng đó, Dạ, nó rất là thấp thôi. Cho nên người ta thấy rằng đối với lại, cái cách mà an toàn thông thường nếu mà người ta không ho, không hắt xì thì có thể 1 mét là cũng đủ an toàn. Còn người đó mà hắt xì thì phải 2 mét. Tại vì cái giọt bắn đó nó có trọng lực, cho nên nó sẽ bay ra rồi nó sẽ theo trọng lực nó rớt xuống, chứ nó không phải là cứ bay lơ lửng khắp nơi trên trên không khí xung quanh để cho mình có thể đứng từ xa mà gió nó thổi dạ. mình cũng hít phải, nó không có chuyện đó. Thêm một cái điều mà mọi người đang lo lắng nữa là cái chuyện mà ăn uống chung như vậy thì nó có nguy cơ, lây lan bệnh không ạ? Dạ. Thì có vấn đề lây lan ăn uống á, thì có thể qua 2 chuyện. Chuyện thứ nhất là khi mình ăn thì mình nói chuyện với nhau thì nó lây qua đường hô hấp như lúc Dạ, nãy vừa trình bày. Còn cách số 2 là đó, nước miếng của mình nó dính lên một số cái dụng cụ xung quanh bàn chẳng hạn, mình hắt hơi trên bàn rồi cái người ăn rồi để tay lên bàn rồi đưa lên quẹt mũi mình thì vẫn có thể bị. Đó. Dĩ nhiên với một cái số người bệnh nó ít như thế này mà chúng ta nhìn đâu chúng ta cứ nghĩ là bệnh, chúng ta cẩn thận quá mức thì đôi khi cái cuộc sống của chúng ta nó cũng bị quá thay đổi. Còn nhưng mà chúng ta vào bệnh viện, một cái nơi mà có nhiều người có nghi ngờ đi tới khám bệnh mà chúng ta chủ quan quá thì khi đó là mình sẽ lãnh cái hậu quả nặng nề. dạ, Như vậy chúng ta sẽ cẩn thận ở những nơi rồi gọi là đúng chỗ, nhưng mà đừng có gọi là quá mức để gọi là quá sợ sệt, quá sợ hãi thì nó sẽ làm cho một cái tất cả những thói quen sinh hoạt hàng ngày của chúng ta nó bị đảo lộn hết, thì nó có thiệt hại về nhiều thứ ngoài cái chuyện mà vấn đề về sức khỏe như chúng ta đang quan tâm. dạ. Chúng ta không chủ quan nhưng mà cũng đừng có quá hoang mang Đúng ạ. rồi. Một trong những khuyến cáo nhằm phòng ngừa lây nhiễm đó là có những thông tin là chúng ta cần phải uống nhiều nước và theo dõi thường xuyên thân nhiệt, không biết là đúng hay không ạ? Điều đó là đúng. Cái, cái hàng rào bảo vệ cái cơ thể chúng ta đó, gọi là, giống như, gọi là, nói chung chung là sức đề kháng, thì da cũng là một cái hàng rào bảo vệ.
Nhưng mà quan trọng là trên đường hô hấp á, là những cái lớp lót, cái dịch tiết nó tạo thành lớp lót, ví dụ như nhầy mũi nè, như là lớp lót ở trên cái vùng hầu họng và ở ở dưới cái đường hô hấp ở dưới. Thì khi mà những tác nhân mà gây bệnh, vi trùng, virus nó muốn xâm nhập vào sâu bên trong thì nó phải qua những cái lớp lót đó. Đôi khi nó mắc kẹt ở đó, nó không có đi sâu vào trong được. Thì nếu mà cơ thể chúng ta nó thiếu nước thì cái lớp lót đó nó không được đủ. Và cái niêm mạc nó càng khô thì nó càng dễ bị tổn thương, nó bị viêm mà nó giống như nó hở ra thì tác nhân gây bệnh nó dễ xâm nhập vào. Cho nên chúng ta uống đủ nước á, thì một là nước là một cái thành phần rất là quan trọng trong cơ thể để cho máu huyết là lưu thông tốt, đủ để lưu thông. Hai là nó tạo ra một cái hệ bảo vệ tương đối tốt qua những cái lớp lót dịch tiết đó thì nó hạn chế được chúng ta mắc bệnh. Dạ. Bác Niên, ngày hôm nay là làm buổi livestream trực tuyến tương tác thứ 3 rồi thì có nhận được một số câu hỏi của một số người bạn của mình nói rằng là, những người mà làm việc lao động, những người ở ngoài nắng nhiều á, thì lại ít có nguy cơ nhiễm bệnh hơn là những người làm việc ở trong cái môi trường mà không khí điều hòa. Không biết là thông tin này có đúng hay không ạ? Khi mà chúng ta nói về vấn đề này á, về nhiệt độ á, thì chúng ta nói là ở cái nhiệt độ nào con virus nó dễ tồn tại lâu. Con virus á, là nó một cái gọi là vi sinh vật, nó chỉ sinh sôi phát triển khi nó gặp một ký chủ, nó chui vào trong tế bào, nó lấy chất của tế bào nó mới sinh sôi nảy nở được. Còn ở ngoài môi trường chủ yếu là nó sống lâu để cho nó có thể chạy vào một cái ký chủ nào đó, ví dụ như con người chúng ta. Thì ở trong môi trường nắng nóng á, thì nó chết nhanh hơn. Còn môi trường ẩm thấp rồi nhiệt độ gọi là lạnh thì nó sống lâu hơn. Nhưng mà nếu mà chúng ta làm việc ở ngoài nắng nhiều, cơ thể mình mất nước và khi đó cái hàng rào bảo vệ chúng ta nó kém đi thì có thể là corona nó chết rồi, nhưng một loạt những cái tác nhân khác nó sẽ nhảy vô. Bằng chứng là nếu chúng ta bị làm việc quá mức ở môi trường nắng nóng, chúng ta rất là dễ bị cảm cúm, cảm lạnh hơn là chúng ta làm việc ở một cái môi trường có nhiệt độ thuận lợi, đúng không ạ? Nhưng mà trong trường hợp mà trong môi trường biết là ví dụ như xung quanh mình toàn là corona chẳng hạn, thì mình ở cái nơi nhiệt độ cao thì con virus nó sẽ chết nhiều hơn là ở nơi có nhiệt độ thấp dưới 25 độ C. Và cái điều quan trọng là khi mà chúng ta sử dụng tay của mình mà đưa lên vùng mặt, đưa mũi hay miệng, để trước khi đó thì chúng ta cần phải rửa tay. Đúng rồi. Và liên quan đến cái chuyện mà rửa tay này á, thì cũng có một cái ý kiến, bác Niên cũng gặp một số người bạn đi mua nước rửa tay và một số xà bông để rửa tay trước khi mà diệt khuẩn á, thì họ mới nói rằng là hầu như là cái nước rửa tay này nó có ghi dòng chữ bên trên là diệt khuẩn, nhưng mà lần này là virus corona. Như vậy thì cái chuyện mà vi khuẩn với virus nó có được diệt hay không khi mà chúng ta rửa tay? Thì vi khuẩn với virus nó khác nhau. Và đa phần á, người ta phòng chống lâu nay là người ta phòng chống nhiễm khuẩn, nhiễm con vi trùng. Cho nên các hãng là ghi là diệt được 99% hay là 99,9% là diệt khuẩn, đó là diệt con vi trùng. Còn virus thì người ta cũng không có nghiên cứu nhiều, nhưng mà một số loại virus như corona người ta thấy rằng những cái chất sát khuẩn có chứa cồn trong đó, những dung dịch rửa tay mà có chứa cồn thì có thể giết được con virus này. Tuy nhiên á, thì theo chúng tôi nghĩ là cái việc chúng ta rửa tay bằng cái gì cũng được. Nó tốt hơn là chúng ta dùng những cái dung dịch đó chúng ta bôi lên rồi chúng ta để cho khô. Trong tình huống mà chúng ta không rửa tay được thì chúng ta nên làm chuyện đó. Còn rửa được mình rửa cho nó trôi tuột ra. Nếu mình bôi xong rồi mình đi rửa thêm xà phòng nữa thì chắc chắn cái tay mình sạch. Còn bây giờ mình cứ rửa rồi chút xíu mình rửa tay bằng những dung dịch khô đi. Rồi chút xíu mình rửa thêm lớp nữa nhưng mà chẳng bao giờ mình rửa tay bằng nước thường để cho trôi những cái lỡ con virus nó nằm trong đây. Thì 100 con đi thì cũng có thể 1-2 con nó còn sống, mình không chắc chắn là nó diệt được hết. Thì như thế nó còn không tốt. Cho nên nếu mà người nào chủ quan nghĩ là chúng ta rửa tay bằng những cái dung dịch khô đó, không cần phải rửa bằng nước, rồi chúng ta an tâm là ở tay mình như vậy là diệt khuẩn hết rồi, 99,9% rồi, thì chúng ta đưa lên ngoáy mũi rồi dụi mắt rồi cắn móng tay, thì khi đó nó còn nguy hiểm hơn là chúng ta sợ rằng cái tay chúng ta đang nhiễm bẩn, chúng ta không dám làm gì hết. Thì nó còn tốt hơn là chúng ta quá tự tin. Tương tự như vấn đề đeo khẩu trang. Vấn đề đeo khẩu trang mà cái chuyện mà chúng ta đeo khẩu trang nào có thể nó không quan trọng, mà chúng ta đeo đúng cách và chúng ta tháo ra đúng cách thì đôi khi nó quan trọng hơn. Bởi vì rất là nhiều người cứ đeo khẩu trang thiệt xịn rồi cứ tưởng là như vậy là an toàn rồi xông pha, rồi tay chân rồi có thể là bị dính cái mầm bệnh, rồi khi mà gỡ khẩu trang gỡ không đúng, cuối cùng vi trùng virus có thể nó chui qua cái đường niêm mạc, đường hô hấp của mình. Như vậy một là chúng ta mang, hai là chúng ta mang thì phải mang cho đúng, còn hai là chúng ta không mang.
Thưa quý vị, nhân đây thì, cũng nói thêm một chút xíu về vấn đề khẩu trang trong những ngày qua. Ừm, Có một số người thì ừm, lại, mua quá nhiều khẩu trang, thậm chí là một người là mua 10 hộp, 20 hộp để ở nhà, ừm, mà đôi khi là họ lại không sử dụng hết, còn một số người lại không có. Một số người lại, quá, hoang mang, sợ đến nỗi là họ sẽ mua những cái khẩu trang đắt tiền, ừm, thậm chí ra là mua 50.000, 100.000 một cái khẩu trang. ừm, Nhưng mà, có những người á thì khi mà, có những thông tin mà chúng tôi được biết á, bác sĩ cũng chia sẻ là những khẩu trang chúng ta chỉ được sử dụng một lần, ừm, khẩu trang càng mắc tiền thì tâm lý người ta lại sợ, đúng rồi, bỏ đi uổng, ừm, thành ra là sử dụng lại, mà ừm, cái yếu tố sử dụng lại là một trong những cái yếu tố mà nguy cơ là nhiễm bệnh cao. đúng rồi, Dạ. Thưa tất cả quý vị, khán giả, việc sử dụng khẩu trang trong thời điểm này là một điều rất là quan trọng để chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe cho mình và bảo vệ cho sức khỏe những người xung quanh. Tuy nhiên là chúng ta cần phải biết sử dụng khẩu trang đúng cách. Ngoài ra là nếu mà chúng ta cứ ỷ y cái việc mà chúng ta sử dụng khẩu trang mọi lúc mọi nơi thì chính cái điều này nó cũng rất là nguy hiểm, bởi vì ừm, lúc nào nó cũng tạo cho chúng ta một cái cảm giác là chúng ta đã đeo khẩu trang rồi, đã ừm, yên tâm rồi, ừm, mà chúng ta bỏ qua các phương pháp phòng bệnh khác như là chúng ta lại không có vệ sinh sạch sẽ, lại không có rửa tay, nó càng nguy hiểm hơn đúng rất rồi, là nhiều. Thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng ta đang cùng đến với chủ đề giải đáp thắc mắc đối với bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra. Và nếu như quý vị có những thắc mắc nào muốn đặt câu hỏi dành cho chương trình thì xin mời tất cả quý vị chúng ta có thể đặt ở dưới phần comment này. Bunny sẽ chuyển câu hỏi đến cho tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh sẽ chia sẻ mang đến những thông tin cần thiết dành cho tất cả quý vị khán giả. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một trong những điều mà Bunny nghĩ rằng là tất cả quý vị khán giả đang rất quan ngại và đã có rất là nhiều câu hỏi để gửi về cho chương trình trước đó là mọi người lại cứ nghĩ rằng là virus corona lại lây qua đường, hô hấp, mà lây nhanh như vậy, có nghĩa là do là virus corona lơ lửng trong không khí. Nên có một số người khi mà đến, một số nơi điều hòa chẳng hạn như là đi vào những cây ATM để rút tiền á, thì họ lại cảm giác họ rất là sợ, rất hoang mang. ừm, Nhân đây thì nhờ tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh chia sẻ thêm về yeah, điều này ạ. yeah. Cái vấn đề mà lây truyền qua đường hô hấp á, thì đúng là cho tới bây giờ người ta thấy đường hô hấp là chính, các đường khác thì chưa có rõ. Dĩ nhiên vì con virus này nó quá mới cho nên từ từ rồi có những cái thông tin cập nhật. Nhưng mà qua đường hô hấp thì nó có hai cái kiểu. Một cái kiểu là cái giọt bắn, có nghĩa là khi chúng ta nói ra những cái hạt nước li ti, nước miếng của mình đó, nó chứa virus trong đó thì nó sẽ bắn vào cái người kế cận. Dĩ nhiên người đó phải tiếp xúc gần. Còn cách số 2 á, là chúng ta những cái hạt đó nó khô đi chẳng hạn, rồi nó vỡ ra, nó Ừm, phân tán ra ngoài không khí. Ví dụ như bụi mịn mà chúng ta hay nghe nói là bụi PM2.5 nó bay lung tung hết. ừm, Thì đối với corona nó theo cái cơ chế lây là lây theo kiểu giọt bắn, chứ người ta chưa thấy là nó phát tán ừm, bay mịt mù ngoài trời giống như là những cái hạt bụi mịn. Cho nên chúng ta cũng an tâm là nếu một người nào đó họ đang bị mà họ ở xa chúng ta quá thì con virus nó cũng không có khả năng nó bay cho tới mình. Như vậy trong trường hợp mà chúng ta đi rút tiền chẳng hạn, thì, nếu mà chúng ta một người quá đa nghi cứ nghĩ rằng cái người mà mới rút tiền là trước á là bị corona rồi, à, thì đôi khi chúng ta cũng bảo vệ mình bằng cách sao? Nếu mà họ vô họ khạc nhổ, cái tay chân của họ dính cái chất tiết của họ thì đôi khi nó dính ở trên những cái bàn phím. Thì chúng ta vẫn có thể làm bởi vì á, khi chúng ta thao tác, những mầm bệnh nó dính trên tay của chúng ta thì nó không phải xâm nhập vào cái da để cho nó gây ra bệnh. Mà quan trọng là chúng ta đừng có đưa bàn tay của mình lên trên ừm, mũi miệng. Như vậy nếu mà trong tình huống đó thì chúng ta cẩn thận thì chúng ta sau khi thao dạ, tác xong chúng ta rửa tay bằng dung dịch khô chẳng hạn, ừm, hoặc là chúng ta rửa bằng xà phòng nếu mà kế bên đó có những cái bồn rửa tay. Đó. ừm, Còn ở trong cái bồn đó nó chứa không khí, thì nếu mà người đó họ vô mà họ đứng trước mình mà họ ho rồi dữ quá, mình có ừm, thể thấy cái giọt bắn nó còn lơ lửng trong đó mình dạ, vô liền, thì đôi khi có thể là bị dính. Nhưng mà nếu mà họ đi ra rồi mình nghĩ ừm, là cái giọt đó nó có cái trọng lực cho nó sẽ rơi ừm, xuống. Đó. Thì họ rút tiền ra lâu rồi mình mới tới, thì khi đó mình nghĩ là cái giọt dạ, bắn nó rớt xuống hết rồi thì mình hít cái không khí ở trên thì cũng không ừm, sao. Nhưng mà có một cái vấn đề là chúng ta không nên nghĩ rằng tất cả mọi người xung quanh chúng dạ, ta đều là những người corona dạ, hết thì dạ. điều đó nó làm cho tâm lý của mình rất là Dạ. căng thẳng và mình không dám làm gì hết. Còn nếu như mà chúng ta cảm thấy mà quá lo lắng thì, đôi khi là, mà chúng ta chứng kiến một cái việc mà thấy một người ho như vậy thì Ừm, chúng ta có thể nếu không gấp thì có thể là, tìm một, trụ ừm, ATM khác cho ừm, an toàn. Còn nếu không thì cứ đợi khoảng 3 phút, rồi chúng ta hãy ừm. đeo khẩu trang rồi chúng ta vào bên trong, rồi về cũng rửa tay Không, bình thường. thật ra thì mình đeo khẩu trang thì kệ, nếu mà họ vừa ra mình đeo khẩu trang Ừm, vào cũng được. dạ, Bởi vì những cái giọt bắn nó vẫn còn chẳng hạn, ừm, thì mình đeo khẩu trang nó vẫn bảo vệ được, chứ dạ, không phải là không. Dĩ nhiên á, thì trong trường hợp đó mình ra rồi á, mình ừm, phải
mình tháo khẩu trang mình bỏ Mình đi, bỏ luôn, chứ dạ. mình á để khẩu trang đó rồi mình tháo ra mình nhét vô Ừm. túi, rồi sau đó mình lấy ra mình đeo lại thì Dạ. những động tác như thế thì rất Dạ. là không tốt, mới có thể lây bệnh cho mình. Dạ, và bây giờ thì chúng ta cùng tiếp tục đến với câu hỏi của các bạn khán giả. Thưa quý vị, có một câu hỏi gửi về cho chương trình với nội dung là ngoài lây qua đường hô hấp, mới có thông tin là virus corona còn lây từ mẹ sang thai nhi. Nếu điều này đúng thì người mẹ khi mang thai cần phải làm gì thưa bác sĩ? Dạ. Thì cái thông Ừm, tin, một em bé mới sinh ra bị, corona thì nó cũng mới đây, nhưng mà đôi khi người ta mới nghi ngờ thôi, ừm, không biết nó lây qua đường máu hay là đường, sanh nở chẳng hạn. Nhưng mà cái đó, cái giả thiết đó có vẻ như nó chưa hợp lý lắm trong thời ừm, điểm này. Bởi vì sao? Khi bà mẹ sanh ra thì ở trong môi trường đó có thể lây qua đường hô hấp, em bé có thể dạ, trong môi trường đó đâu có bịt khẩu trang cho em bé dạ, được liền, đúng không? Mới đẻ ra ừm, sao bịt, thì khi đó nó hít những cái không khí xung quanh cái môi trường của bà mẹ đó thì có thể nó vẫn bị. ừm, Như vậy nếu mà trừ trường hợp người ta thấy được cái con corona trong bào thai chưa sanh ra mà ừm, đã có thì mới nghĩ rằng có thể là nó lây qua đường máu. Còn bây giờ với thời điểm này chúng tôi nghĩ rằng á, có thể em bé đó bị lây từ đường hô hấp của người mẹ. ừm. Dạ. Khi mà chúng ta có việc cần phải đến những nơi đông người hay là thậm chí là những cái địa phương mà có người bị nhiễm bệnh, virus corona thì chúng Ừm. ta cần phải có những động thái như thế nào ạ? Ờ, một số khuyến cáo á, ví dụ như Bộ Y tế hay là Tổ chức Y tế Thế giới nói là, đối với cộng đồng ở bên ngoài bệnh viện, chúng ta không có tiếp xúc với những người mà chúng ta có nghi ngờ cao, thì đôi khi chúng ta không cần đeo khẩu trang. Đó. Nó làm cho cái xã hội mình nó tốn kém dữ quá và Ừm, hoảng loạn dữ quá, cho nên có thể là không cần. Nhưng mà nếu mà bản thân cá nhân của chúng ta, nếu mà chúng ta nghĩ là đám đông đó có người, thì đôi khi chúng ta chỉ cần đeo khẩu trang và như lúc ừm, nãy vừa trình bày, cái động tác cái tay của mình lúc nào cũng nghĩ là, cái tay mình có khả năng là bị dính cái gì đó, nếu mình đưa lên mũi thì nguy hiểm. Mình có ý nghĩ đó trong đầu thì mình làm sao giữ vệ sinh tay cho nó sạch sẽ, không chỉ tránh được corona ừm, mà một loạt các loại tác nhân gây bệnh khác, dạ, gọi là bệnh viêm nhiễm khác. Đó. ừm, Còn cái chuyện mà đeo khẩu trang ở ngoài cộng đồng thì người ta thấy là cái khẩu trang vải cũng được, cái khẩu trang y tế ừm, cũng được, N95 cũng được, nhưng mà N95 thì các anh chị mà thử đi thì thấy, đeo lâu nó ngợp dữ lắm. yeah, Rồi khi mà chúng ta đeo ngợp quá chúng ta mở khẩu trang ra, thì khi đó chúng ta sẽ không đeo nữa, thì đôi khi như vậy nó không tốt bằng chúng ta đeo một cái khẩu trang đơn giản hơn mà liên ừm, tục. Bởi vì con corona có người nói rằng á, cái khẩu trang cái lỗ của nó lớn quá, con virus nó quá nhỏ cho nên á, kể cả khẩu trang N95 nó ngăn cản được 95% những cái hạt bụi bụi hay là mịn, những vi sinh vật mà có kích thước, từ 0,3 micron trở lên, đó, gọi là bụi mịn PM2.5. Thì con virus nó có thể nó kích thước nó nhỏ hơn nữa thì nó vẫn chui qua được. Nhưng mà cái cơ chế lây truyền của virus này là những cái giọt bắn, những cái giọt nước miếng của mình có kích thước lớn hơn rất nhiều và ừm, trong đó nó có virus nó nằm trong đó chứ không phải là từng con virus đơn lẻ dạ, để nó chui qua. Và khi cái giọt bắn đó nó bám vào cái khẩu trang, ví dụ khẩu trang y tế của mình bình thường đi, thì không phải có con virus nó có chân có tay ừm, mà nó chui qua được mấy cái lỗ đó. Trừ trường hợp mà khi mà chúng ta để cho nó khô quá, để lâu quá thì có thể nó phân tán, nó có thể một phần nào đó khi mà chúng ta hít mạnh. Nhưng mà chuyện ừm, đó người ta cũng chưa được chứng minh cho lắm. ừm, Nhưng mà người ta thấy rằng cái khẩu trang thông thường có thể cản được những cái, gọi những giọt bắn đó, ngăn cản không cho nó, chui vào trong cái đường hô hấp của chúng ta nếu mà chúng ta mang khẩu trang. Cho nên đối với cộng đồng người ta khuyên là, chúng ta mang những khẩu trang đơn giản là được rồi, chứ không ừm, cần là phải khẩu trang N95, khẩu trang mắc tiền. Nhưng mà ừm, trong môi trường y tế thì đôi khi nó khác, tại dạ, vì môi trường y tế, cái môi trường đó nó có nguy cơ bị lây nhiễm nó cao thì, ừm, chúng tôi có thể dùng 2 khẩu trang. Bởi vì cái nghiên cứu về hạt bụi mịn đó, người ta thấy rằng 2 khẩu trang mà chồng lên nhau á, thì cái khả năng cản bụi nó cũng gần gần giống như cái N95. Cho nên những nơi mà cái khẩu trang N95 nó quá mắc tiền chúng ta không có sử dụng được thì nhân viên y tế dùng 2 khẩu trang chặp lại, thì cũng là một cái cách. Còn đối với bệnh nhân thì nếu mà chúng ta muốn làm kiểu đó thì cũng được, nhưng mà chỉ khi nào chúng ta vào bệnh viện, còn nếu mà chúng ta ở ngoài mà chúng ta làm cái kiểu đó thì nó rất là nóng. dạ. Cái việc sử dụng khẩu trang này rất là quan trọng, nhưng mà Yeah, quan trọng nhất là chúng ta phải biết sử dụng khẩu trang đúng cách. ừm, Trong thời điểm hiện tại thì đối với những người bệnh mà có liên quan đến hoặc là có tiền sử liên quan đến bệnh về đường hô hấp ừm, thì họ cần phải làm gì trong thời điểm này yeah. ạ? Chúng ta biết rằng nếu mà mình đang mắc một cái bệnh hô hấp mãn tính, hoặc là bệnh khác, tụ tiểu đường, bệnh suy tim, thì chúng ta biết rằng nếu mà bị cảm cúm vào cũng nặng, bị corona vào nó cũng nặng luôn. Cho nên cái cách tốt nhất là chúng ta phải
cẩn thận hơn là những người khác. Dạ. Chúng ta hạn chế tối đa tới những nơi mà chúng ta nghi là có khả năng lây bệnh cho chúng ta. Những nơi đông người, những nhà ai mà có người bị ho, cảm cúm chẳng Dạ. hạn, thì đối với những người này cũng phải ráng làm sao mà tránh tiếp xúc. Và nếu mà tiếp xúc thì chúng ta nên đeo khẩu trang. Bởi vì chúng ta là những người rất là nhạy cảm. Dễ bị nhiễm thì không nói, tại vì ai cũng có thể nhiễm hết, nhưng mà khi mà nhiễm thì chúng ta dễ mắc bệnh, và khi mắc bệnh thì chúng ta dễ trở thành Dạ. những người bệnh nặng, có thể Dạ. nguy hiểm tới tính mạng. Và bên cạnh đó thì vấn đề mà điều trị cái bệnh mãn tính đó cho tốt. Bởi vì cái bệnh mãn tính của chúng ta mà không tốt thì khi chúng ta bị bất cứ một cái tác nhân nào khác mà nhảy vào thì chúng ta sẽ nặng nề hơn. Dạ. Thứ ba là nên đi chích ngừa. Đó, những người bệnh mãn tính chúng tôi hay khuyên là phải chích ngừa cúm, chích ngừa viêm phổi. Khi mà cái con corona này nó nhảy vào chẳng hạn thì những con khác nó cũng nhảy vào luôn. Và khi đó nếu mà chúng ta đã được chích ngừa một số con thì sẽ ngăn cản những cái Dạ. con đó có thể gây ra bệnh cho chúng ta. Thì đó là cái cách bảo vệ cho mình. Như vậy trong cái trường hợp mà đang có mùa virus corona như thế này thì những ai mà bệnh mãn tính chưa đi chích ngừa cúm, chưa đi chích ngừa viêm phổi thì nên đi. Dạ. Và khi mà chúng ta nghi ngờ bản thân mình hoặc là những người thân có cái nguy cơ nhiễm bệnh nCoV corona lần này, chẳng hạn như là có những cái triệu chứng cảm sốt, lại vừa cái mùa Tết vừa qua thì mọi người lại đi du lịch rất là nhiều nơi ở các nước khác ở ngoài Việt Nam, thì vừa có yếu tố dịch tễ, vừa có những cái yếu tố mà nghi ngờ về triệu chứng cảm, thì chúng ta cần phải thăm khám ở đâu và điều trị ở đâu để hiệu quả? Thì hiện nay Bộ Y tế có phân tuyến, một số bệnh viện có chức năng là sẽ điều trị những cái ca mà nhiễm cái corona này thực sự. Còn vấn đề thăm khám thì Bộ Y tế giao cho tất cả các cơ sở y tế đều có khả năng thăm khám này. Và những cái đơn vị cơ sở y tế gọi là cơ sở đó, phòng khám, bệnh viện đa khoa, tuyến quận huyện đều có thể thăm khám và người ta sàng lọc. Nếu những đối tượng có nguy cơ cao, có triệu chứng thì người ta sẽ chuyển tới. Ví dụ như hiện nay là bệnh viện nhiệt đới để làm những xét nghiệm. Và bệnh viện nhiệt đới chỉ nhận những ca mà đúng mức người ta mới nhận. Có nghĩa là có cái yếu tố dịch tễ bị nguy cơ là bị người khác lây, mà người đó khả năng cao là bị nhiễm corona và có thêm triệu chứng hô hấp. Còn những người chỉ bị cảm cúm thông thường mà không có nguồn lây gì hết mà muốn đi thử cái con này thì hầu như là không có làm được chuyện đó, bởi vì không có chỗ nào cho phép mình được thử cái con corona này nếu như chúng ta không phải thuộc những đối tượng có nguy cơ cao, nghi ngờ cao. Vậy nếu như mà chúng ta có những cái yếu tố liên quan tới yếu tố dịch tễ thì chúng ta cần thăm khám ở một số nơi và Đúng có rồi. chỉ định của bên Bộ Y tế. Thưa quý vị, nhân đây thì chúng tôi cũng sẽ được chia sẻ thêm một vài thông tin để cho tất cả quý vị có thể tiện theo dõi và đồng hành. Thưa quý vị, các cơ sở tiếp nhận điều trị người bệnh viêm phổi cấp do virus corona với tên gọi là 2019 nCoV ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh, là từ khu vực từ Khánh Hòa, Nha Trang trở vào, thì đó là bệnh viện nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra thì còn có một số bệnh viện thì chúng ta có thể đến như chúng ta thăm khám, như là bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện Nhi đồng 1, bệnh viện Nhi đồng 2 hay là bệnh viện Nhi đồng thành phố Hồ Chí Minh. Và ngoài ra thì đối với các cơ sở tiếp nhận điều trị người bệnh viêm phổi cấp do virus corona tại khu vực các tỉnh ở miền Trung và Tây Nguyên, tức là từ khu vực Quảng Bình đến Phú Yên, thì chúng ta có Bệnh viện Trung ương Huế, các cơ sở tiếp nhận điều trị người bệnh viêm phổi cấp do virus corona ở khu vực từ Hà Tĩnh trở ra thì chúng ta có Bệnh viện nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Chung, Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Nhi Trung ương. Và thưa tất cả quý vị khán giả, bây giờ đây thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục đến với những câu hỏi của tất cả quý vị khán giả gửi về cho chương trình, những vấn đề liên quan đến việc giải đáp thắc mắc do dịch cúm viêm hô hấp virus corona gây ra. Chúng ta cùng đến với câu hỏi của bạn khán giả. Thưa bác sĩ có thể chia sẻ cách gia tăng sức đề kháng như thế nào để tốt trong thời điểm hiện tại? Thì đúng là vấn đề mà gia tăng sức đề kháng là cái vấn đề mọi người đều quan tâm. Bởi vì không chỉ chống đỡ nổi cái con corona này mà có thể tất cả các tác nhân gây bệnh khác, đặc biệt là các tác nhân mà gây bệnh viêm nhiễm. Thì nó chỉ liên quan tới vấn đề ăn, uống, ngủ, nghỉ và thể dục thể thao. Và thêm một cái nữa là chích ngừa. Thì ăn thì chúng ta phải ăn đủ chất. Và chúng ta đừng có để suy dinh dưỡng. Những người suy dinh dưỡng thì sức đề kháng nó sẽ kém. Chúng ta cũng đừng để béo phì. Bởi vì những người béo phì người ta nghiên cứu thấy sức đề kháng nó cũng kém luôn. Như vậy chúng ta phải làm sao cho chúng ta có một cái dinh dưỡng hợp lý, gọi là cân nặng lý tưởng
để chúng ta tránh cái hiện tượng là suy dinh dưỡng hoặc là quá béo phì. Đó. Uống nước thì như lúc nãy vừa trình bày, chúng ta cần phải uống đủ nước, nước gì cũng được, nước thường cũng được, nước trái cây gì cũng được, miễn sao cơ thể chúng ta đủ nước để chúng ta, máu huyết nó lưu thông tốt và có một cái hàng rào bảo vệ bằng những cái dịch tiết ở trong cơ thể nó đủ để ngăn chặn được những tác nhân gây bệnh. Đó. dạ, Rồi chúng ta nghỉ ngơi. Lúc nãy cũng có nói là bị stress dữ quá, căng thẳng làm việc quá mức thì sức đề kháng nó cũng dạ, kém luôn. Và những người sống mà vui vẻ hạnh phúc thì người ta thấy rằng cái sức đề kháng nó cao hơn, bằng chứng là người ta làm những nghiên cứu coi thử là cái mức độ stress với lại cái mức độ bị nhiễm một số cái bệnh, lý nhiễm trùng, đặc biệt là nhiễm cái virus, nhiều loại virus khác nhau. Thì người ta thấy rằng những người sống vui vẻ hạnh phúc thì nó sẽ sức đề kháng cao hơn và ít bị mắc cái bệnh dạ, nhiễm virus đó nhiều hơn. dạ, Và gần đây chúng tôi cũng có chia sẻ một cái bài liên quan tới vấn đề giấc ngủ. Người ta làm một nghiên cứu cũng rất là hay. Người ta cho một nhóm tình nguyện là tiếp xúc với những cái con virus gây viêm cái đường hô hấp cấp mà nhẹ thôi, như là những cái con gọi là gây cảm lạnh đó. Thì trong số những người mà tiếp xúc đó có một nhóm người mắc bệnh cảm. Đó. Và người ta phân chia ra là cái thời gian ngủ của những người đó khác nhau như thế nào, và người ta thấy rằng những người mà ngủ ít hơn 5 tiếng một ngày á, cái khả năng bị cái mắc bệnh cảm khi tiếp xúc virus đó nó cao gấp 4,5 lần những người mà ngủ đủ 7 tiếng đồng hồ trở lên. Đó. Như vậy nội cái chuyện mà chúng ta ngủ đủ thôi nó cũng làm cho cái sức đề kháng của chúng ta tăng lên rồi, và cái chuyện đó là nhiều cái bằng chứng khoa học chứ không phải là cái suy đoán. Đó. Rồi tập thể dục, các nghiên cứu cũng thấy rằng nếu chúng ta tập thể dục, quan trọng là cái đều đặn, 30 phút mỗi ngày chúng ta tập đều đặn thì cái sức đề kháng của chúng ta cũng tăng lên và chúng ta ít có bị các bệnh lý nhiễm trùng. Và cuối cùng là chúng ta muốn tạo ra một cái hàng rào bảo vệ tốt thì chúng ta phải đi chích ngừa. Bởi vì cái hệ miễn dịch của chúng ta nó có những cái việc chống đỡ đơn giản gọi là miễn dịch bẩm sinh, nhưng mà nó cũng có những cái gọi là hệ thống chống đỡ được chuyên nghiệp hơn, nó được huấn luyện hơn bởi những cái tế bào. Trong y khoa gọi là tế bào lympho T, lympho B. Thì muốn cho những tế bào nó được huấn luyện để khi gặp những cái mầm bệnh á, thì nó sẽ chống đỡ một cách gọi là nhanh chóng và hiệu quả. Thì cái việc chích ngừa cũng là một cái việc để chúng ta tập luyện. Chúng ta có nhiều cái bệnh để chích ngừa. Cho nên đối với trẻ em thì chúng ta phải coi cái chương trình chủng tiêm chủng quốc gia mở rộng đó, chúng ta phải chích ngừa đầy đủ. Người lớn thì cũng nên đi chích ngừa theo khuyến cáo của bác sĩ, và đặc biệt những người đang mắc bệnh mãn tính thì cần phải chích ngừa. dạ. Chúng ta sẽ cùng tiếp tục đến với câu hỏi tiếp theo của các bạn khán giả gửi về cho chương trình. Có thông tin virus gây cúm AH5N1 cũng đã xuất hiện gần đây ngay trong dịch corona. Virus này cũng xuất phát từ gia cầm. Vậy virus AH5N1 và corona có sự liên quan với nhau hay không thưa bác sĩ? Thì virus cúm á, nó có nhiều cái kháng nguyên bề mặt, cũng gọi là chữ H với chữ N. Cho nên chúng ta sẽ nghe nói là H1N1, H5N1, H5N5 vân vân, quá nhiều loại virus cúm khác nhau, là cúm A. Thì hiện nay á, thì virus những H5N1 đi, H1N1 nó vẫn tồn tại rất là nhiều, nhưng mà nó không có gây ra đại dịch. Cho nên chúng ta không có quan tâm nhiều lắm, nhưng mà trong những cái thuốc chích ngừa nó có những đó. Trong tình huống mà chúng ta đang trong cái mùa dịch corona này thì nó nổi lên những con virus cúm khác thì nó cũng là chuyện bình thường. Có thể nó không liên quan gì tới nhau hết. Nhưng mà nếu mà không có corona thì những con đó đôi khi nó cũng trở thành những cái trận dịch. Và chúng ta cũng đã biết có những trận dịch cúm rất là đau thương của nhân loại trong quá khứ. Cho nên cái việc mà để giảm bớt cái khả năng mà chúng ta bị virus cúm tấn công mấy con H1N1 này nè, H5N1 này nè, thì chúng ta nên đi chích ngừa cái cảm cúm thông thường của chúng ta, mỗi năm chích một lần. Xin được cảm ơn bác sĩ. Chúng ta cùng tiếp tục đến với câu hỏi của các bạn khán giả gửi về cho chương trình. Thưa quý vị, bởi vì chương trình là chương trình tương tác trực tuyến với tất cả quý vị nên chúng tôi ưu tiên hầu hết thời lượng dành cho những câu hỏi của tất cả quý vị khán giả gửi về. Và bây giờ chúng ta đến với câu hỏi của bạn Trần Ái. Có nên chích ngừa vaccine cúm vào mùa thời điểm này hay không ạ? Và chích ngừa vaccine cúm mùa có ngừa được H5N1 hay không? Thì vấn đề mà chích ngừa cúm hiện nay thì cũng việc nên làm. Có nhiều người sợ rằng đi chích ngừa cúm rồi lỡ bị cúm luôn, rồi người ta tưởng đâu là mình trong cái thời điểm này mà bị cúm là cái rất là nhạy cảm. Không biết đâu là cúm thông thường, đâu là corona. Cho nên người ta sợ không nên đi chích ngừa. Nhưng mà cái chích ngừa cúm á, nó không gây ra bệnh cúm.
người ta chích những cái con virus đã giảm độc lực rồi, chứ không phải một cái kiểu vaccine cúm mà gọi là virus sống. Ừm, Người ta xịt mũi cái đó không có ở nước mình. Khi mà chích vaccine mà virus sống á, có thể nó tác dụng phụ là nó bị luôn cái bệnh đó. Nhưng mà vaccine cúm hiện nay thì là nó không phải là con virus sống, cho nên nó không gây ra cái bệnh cúm. Chỉ là tác dụng phụ là có thể là sốt nhẹ hay là đau cái chỗ chích thôi. ừm, Đặc biệt là những người mà dị ứng với trứng gà thì đôi khi chúng ta phải cẩn trọng hơn, bởi vì, có thể là chích vô nó bị dạ, phản ứng dị ứng, chứ còn không có phải chích ngừa cảm cúm á, bây giờ chích ngừa cúm á thì nó gây ra bệnh cúm. Và ừm, hiện nay á, những cái vaccine cúm nó có 2 loại cúm A và một loại cúm B, 2 chủng cúm A và một chủng cúm B. Hình như tôi nhớ không lầm thì cũng H5N1 nó cũng có ở trong ừm, đó, dạ. Xin được cảm ơn bác sĩ. Chúng ta cùng tiếp tục đến với câu hỏi của các bạn khán giả. Những thông tin, đầu tiên về virus corona cho thấy đây là nguyên nhân gây bệnh viêm phổi lạ. Có thể hiểu là viêm phổi lạ ở đây như thế nào thưa bác sĩ? Và có phải chưa có tiền sử bệnh này trước đây hay có dấu hiệu chưa từng có ở bệnh viêm phổi trước đây? Dạ. Thì, lạ là một cái từ nghĩa là chúng ta chưa hiểu nó. Ừm, À, thì thường thường những cái viêm phổi á, đa phần là do vi trùng. Và khi mà xét nghiệm á, nó có những biểu hiện mà bác sĩ nhìn vào là thấy ở đây là một cái tình trạng bị nhiễm trùng. Ví dụ bạch cầu nó cao lên, một số cái chỉ số máu nó cao lên, và đoán là, với cái tổn thương phổi như thế này là do vi trùng gây ra, ừm, và dùng kháng sinh thì nó sẽ đỡ. Nhưng mà trong những tình huống khác, cái viêm phổi nó diễn tiến có thể là nhanh hơn cái mức bình thường cũng là lạ rồi. Rồi với cái hình ảnh như thế đáng lý là nặng, thì bạch cầu trong máu nó phải cao lên, nhưng bây giờ họ thử nó không cao, cũng là ừm, lạ. Rồi thấy á là cho kháng sinh, đủ thứ kháng sinh mạnh thiệt mạnh vào, nó cũng không có đỡ đi, ừm, thì cũng là lạ, có nghĩa là ta chưa hiểu. À, và những xét nghiệm thông thường thì không ra được cái tác nhân gây bệnh là cái gì hết, cho nên đầu ừm, tiên người ta gọi là đại khái là một cái viêm phổi mà không biết là do cái gì. dạ, Đó, rồi sau đó người ta mới từ từ người ta mới tìm ra được, tại vì những cái con virus mà nó mới đột biến thì những cái xét nghiệm thông thường xét nghiệm không ra. À, dạ, cho nên họ xét nghiệm những cái con mà đã biết thì người ta không thấy là nó hiện diện ở trong cái bệnh lý này, cho nên người ta gọi là lạ thôi. dạ. Thưa quý vị, chúng ta cùng tiếp tục đến với câu hỏi tiếp theo. Thời lượng chương trình ngày hôm Ờ, nay không còn nhiều nên tất cả quý vị khán giả nếu có những câu hỏi nào mà liên quan, những thắc mắc đến virus corona trong việc mà bảo vệ sức khỏe của mình thì chúng ta có thể đặt câu hỏi dành cho bác sĩ chương trình. Chúng tôi sẽ ưu tiên dành phần hết thời lượng của buổi livestream ngày hôm nay dành cho câu hỏi của tất cả quý vị khán giả. Và câu hỏi có nội dung như thế này ạ. Ngoài gây bệnh viêm phổi cấp nCoV còn ảnh hưởng đến cơ quan khác như thế nào? Dạ thì Ừm, con virus này nó sẽ xâm nhập vào đường hô hấp và đầu tiên nó tấn công ở phổi. Nhưng mà sau khi mà phổi bị tổn thương á, thì rất là nhiều bộ phận khác ở trong cơ thể nó vẫn có thể bị tổn thương, có thể là suy thận cấp, có thể tổn dạ, thương gan, và bệnh nhân bị chết vì suy đa tạng. Cho nên cái cơ chế ban đầu chỉ là vào trong phổi thôi, rồi sau đó rất là nhiều cơ chế trong đó virus nó có thể chạy ừm, tới, nhưng mà nhiều cơ chế khác, ví dụ mất cái cân bằng giữa một số cái chất bảo vệ trong cơ thể, nhiều cái độc tố nó được tiết ra thì nó chạy tới những cái bộ phận cơ quan khác, và cuối cùng dạ, người ta chết vì dạ, là suy hô hấp một phần, mà có thể các bộ phận khác cũng có thể bị tổn thương. dạ. Thưa tất cả quý vị khán giả, thời lượng của chương trình không còn nhiều nữa nên bây giờ đây thì chúng ta sẽ cùng đến với những lưu ý từ phía tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh dành cho tất cả quý vị khán giả trong thời điểm mang tính thời sự ngày hôm nay là chúng ta đều rất quan ngại đối với Ừm. virus corona. Chắc chắn rằng là tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh sẽ có những lời khuyên hữu ích dành cho tất cả quý vị khán giả. Dạ. Trước khi, tôi có cái tóm tắt của cái buổi nói chuyện ngày hôm nay thì tôi xin đính chính chút xíu, là cái thông tin về 3 cái bệnh viện, 4 bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh, 3 bệnh viện tại Hà Nội và là 1 bệnh viện ở Huế á, là những nơi tiếp nhận điều trị những cái Ừm, ca được chẩn đoán cái căn bệnh này. Nhưng mà đối với người dân bình thường chưa biết là có gì không, ừm, chỉ là cúm thôi, bị cảm thôi, chúng ta mới đi khám, muốn đi khám thì chúng ừm, ta có thể khám ở tất cả mọi nơi, và nhân viên y tế có nhiệm vụ phải sàng lọc coi thử cái ca nào nghi ngờ thì dạ, chuyển tới, chứ không phải là tất cả mọi người phải dồn vào mấy đơn vị ừm, y tế mà vừa giới thiệu, thì khi đó chỗ đó người ta sẽ không thể nào làm việc nổi. ừm. À, và số 2 là để tóm tắt cái buổi, trao đổi ngày hôm nay thì chúng Dạ, tôi và trước xin, khi chúng ta tóm tắt dạ, thì mình còn một câu hỏi của khán giả nữa dạ, thì mình giải đáp luôn ạ. dạ, Dạ, xin mời câu hỏi từ phía, các bạn. Dạ, câu hỏi liên quan đến chi phí là chi phí điều trị viêm phổi cấp do nCoV như thế nào? dạ.
Thì, hiện nay theo tôi được biết thì, Bộ Y tế ra thông báo là những trường hợp mà dương tính với lại, corona này, nCoV này thì được miễn phí điều trị. Đó. Dạ. Những người mà nghi ngờ mà chưa có chẩn đoán, chính xác cái này Yeah. thì phải theo tiêu chuẩn của Dạ. bảo hiểm y tế. Còn vấn đề điều trị thì hiện nay nó chưa có thuốc gì đặc trị hết, người ta Ừm. cũng chỉ điều trị nâng đỡ và điều chỉnh một số cái rối loạn của cơ thể chúng ta khi mà con virus nó tấn công. Ví dụ như có thể thở máy, ví dụ như có thể truyền nước biển để cân bằng cái điện giải, vân vân, nhiều thứ trong đó để điều chỉnh Dạ. lại những cái bất ổn của cơ thể chúng ta khi bị virus tấn công, chứ chưa Dạ. có thuốc đặc trị. Dĩ nhiên á, dạo gần đây chúng ta nghe nói nhiều về một số loại thuốc, ví dụ như người ta dùng thuốc, chống lại virus Dạ. HIV để trị con corona này. Bởi vì người ta thấy rằng cái bộ gen của virus corona với một số cái virus gây bệnh khác á, nó tương tự nhau một chút, có thể tới 90% nó giống nhau. Cho nên người ta mới nghĩ ra cách là không khi mà chờ đợi có một loại thuốc mới để điều trị, thì cái quy trình nó lâu dữ lắm, từ trong phòng thí nghiệm, rồi ra thí nghiệm trên động vật, rồi sau đó mới, gọi là, thử nghiệm lâm sàng, nó tốn người ta thấy là ước tính là 15 năm mới có được một loại thuốc mới. Cho nên chờ đợi cái đó quá lâu, cho nên người ta lấy những cái thuốc mà trị những con virus đã có, ví dụ HIV như là virus cúm, hoặc là có người có như ở Nga họ đề xuất là cái con virus viêm gan CVC, người ta lấy mấy thuốc đó người ta thử điều trị corona. Thì có vẻ như một số cái ca thì nó có đáp ứng, chúng ta phải chờ đợi thêm, Chờ đợi cái thêm, kết quả dạ. cho giờ cũng chưa chắc chắn. Nhưng là đó là cái cách mà chúng ta cũng nhiều khi đọc báo không hiểu là tại sao lấy thuốc HIV để trị cái con này, bởi vì chúng ta làm cái đó thì nó đi tắt hơn, chúng ta đợi một cái thuốc mới hay là đợi một cái vaccine mới. Còn cái điều trị thông thường hiện nay mà chúng ta không dùng cái biện pháp đó đó, thì chúng ta chỉ là điều trị hỗ trợ nâng đỡ như vừa trình bày. Thưa quý vị, còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin quan trọng từ phía tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh để chúng ta tránh hoang mang trong thời điểm hiện tại. Xin được mời bác sĩ. Dạ. Thì, nói về cái con virus này thì, cái khả năng lây truyền của nó là chủ yếu là qua đường hô hấp, cho tới hiện nay chúng ta biết được con đường đó và chúng ta phải có những biện pháp đối phó. Một trong những biện pháp là chúng ta phải sử dụng khẩu trang y tế như thế này cũng được, mà chúng ta phải đeo đúng cách. Thì cái số trước thì bác sĩ Tuấn cũng đã hướng dẫn chúng ta, đeo cái khẩu trang như thế nào và chúng ta tháo khẩu trang như thế nào cho đúng. Và quan trọng là chúng ta phải nhớ là những cái màu của khẩu trang màu xanh, màu đỏ, màu vàng gì đó thì ở phía trước, cái màu trắng là cái lớp này có thể nó, gọi là, hấp thụ dịch của chúng ta, thì chúng ta nên để ở phía sau để vì khi chúng ta nói có thể nước miếng rồi nó ra có thể thấm vào trong cái này. Nhưng mà khi chúng ta đeo khẩu trang mà chúng ta thấy khó thở quá, có nghĩa là đôi khi nước miếng nó dính vô nhiều quá, thì khi đó chúng ta nên thay khẩu trang là vừa, bởi vì khi đó nó khó khả năng mà chúng ta lọc được khí. Số 2 á, là chúng ta phải luôn luôn nhớ là nếu mà chúng ta nghi ngờ một người nào đó xung quanh mình mắc cái bệnh corona này, thì đôi bàn tay của chúng ta có thể là thủ phạm làm cho chúng ta mắc bệnh. Cho nên chúng ta tiếp xúc với tay thì không sao hết, không có lây qua da. Nhưng mà từ đôi tay mình đưa lên mũi, đưa lên miệng, dụi mắt thì có thể gây ra bệnh. Cho nên chúng ta nhớ là khi mà đưa lên thì coi thử nhớ là cái tay mình đã sạch chưa. Chưa sạch thì phải đi rửa bằng nước thường cũng được, xà phòng nữa thì tốt hơn, hoặc là những cái dung dịch, gọi là rửa tay khô khác. Nhưng mà đối với dung dịch rửa tay khô thì theo ý của tôi thôi, là nếu mà chúng ta cứ rửa chồng lên mà chúng ta không ra xả nước á, thì cũng không chắc lắm là chúng ta những con virus trên đây nó đã chết hết rồi. Đó. Chưa kể là cái dung dịch, đủ thứ loại dung dịch khác nhau chúng ta cũng không biết chất lượng nó ra sao hết. Chỉ bằng là chúng ta rửa tay bằng xà phòng, chúng ta chà có bọt nổi lên là như vậy là đúng xà phòng rồi. Chúng ta rửa bằng nước dưới vòi cho nó chảy đi. Với cái 6 bước rửa tay đúng cách thì chúng ta nghĩ rằng sẽ không còn cái mầm bệnh nó bám trên tay của chúng ta nữa. Còn nếu chúng ta phối hợp cả hai nữa, nếu mà chúng ta nghi ngờ một cái đối tượng rất là cao thì nó sẽ tốt hơn. Nhưng mà đôi khi cẩn thận quá mức thì nó cũng làm cho mình phiền phức, tốn nhiều thời gian. Rồi số tiếp theo á, là ngoài cái cạnh chúng ta tránh, gọi là, lây lan, người khác lây cho mình, thì đôi khi mình cũng phải tránh mình lây cho người khác. Lỡ mà mình nghi, mình không biết có bệnh hay không, có thể tới bệnh viện để bác sĩ sẽ tư vấn thêm. Còn nếu mà chưa tới bệnh viện được thì ở nhà mình cũng phải tự cách ly mình. Đó. Bằng cách là chúng ta cũng đeo khẩu trang khi chúng ta tiếp xúc với những người khác. Và người ta thấy rằng những người mà bị bệnh á, đeo khẩu trang
thì nó hiệu quả cao hơn rất là nhiều là những người mà khác Ừm, mà đeo khẩu trang, còn yeah. người bị bệnh không đeo khẩu trang. Yeah. Dạ. Không chỉ là corona mà những cái con virus khác, chúng ta nếu bị cảm cúm thì chúng ta cũng nên tự cách ly mình, tránh lây lan cho những người khác. Đó là cái cách chúng ta bảo vệ. Ví dụ như chúng ta phải hắt xì, chúng ta ho, thì thay vì chúng ta che miệng kiểu này, nó dính vào tay của mình hết, rồi chúng ta bắt tay chúng ta truyền cho những người khác thì không tốt, thì chúng ta có thể che như thế này để chúng ta ho. Thì khi chúng ta giao tiếp thì không ai mà đụng chúng ta vào chỗ này hết, mà người ta đụng vào cái bàn tay của mình. Thì đó là cách chúng ta giảm bớt lây truyền cho người khác. Và cái nữa là chúng ta phải tự nâng cao cái sức đề kháng của mình, là chúng ta phải làm việc hợp lý, ngủ nghỉ hợp lý, chúng ta phải ăn uống gọi là điều độ đúng chất, dinh dưỡng làm sao cân bằng, đừng cho béo phì, đừng cho suy dinh dưỡng. Dĩ nhiên cái chuyện đó chuyện lâu chứ không phải vài ngày mà chúng ta có thể thay đổi được cái cân nặng của chúng ta, nhưng mà trong tương lai cái chuyện mà dịch này có thể còn xảy ra trong tương lai nhiều, nó theo chu kỳ chứ không phải là chúng ta bị một cái trận dịch này là hết, nhưng mà chúng ta phải dự phòng ngay từ bây giờ. Rồi tập thể dục là điều cực kỳ quan trọng, chúng ta phải cố gắng tập thể dục, chỉ cần 30 phút một ngày thôi, 150 phút một tuần là chúng ta, và theo các nghiên cứu thấy là đủ sức để giữ cho cơ thể chúng ta nó được khỏe mạnh, trong đó có cái sức đề kháng của chúng ta. Xin được cảm ơn những lời chia sẻ, những thông tin rất hữu ích từ tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh đã mang lại cho tất cả quý vị khán giả. Thưa quý vị, hy vọng rằng là với những thông tin vừa rồi cũng mang đến cho tất cả quý vị những kiến thức, những thông tin cần thiết trong việc bảo vệ sức khỏe của chúng ta trước những điều đáng lo ngại trong thời gian gần đây liên quan đến virus corona. Và điều quan trọng nhất là chúng ta không chủ quan nhưng mà cũng đừng quá hoang mang chúng ta hãy cùng theo dõi những tin tức trên những kênh báo chính thống, cũng như là làm theo những khuyến cáo chỉ định của ngành y tế. Và chắc chắn một điều rằng là khi mà chúng ta biết bảo vệ bản thân chúng ta một cách đúng cách thì chúng ta luôn luôn có một cơ thể khỏe mạnh và không còn tâm trạng hoang mang lo sợ nữa. Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Một lần nữa thì thay mặt cho chương trình xin được cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay, mang đến những thông tin rất hữu ích. Thưa tất cả quý vị, chương trình tương tác trực tuyến Sống khỏe sống vui với chủ đề giải đáp thắc mắc về dịch viêm đường hô hấp do virus corona gây ra được thực hiện bởi công ty truyền thông Fly Channel và nhận được sự cố vấn từ các bác sĩ chuyên môn đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi xin được cảm ơn sự đồng hành của Hello Bác sĩ. Cảm ơn tất cả quý vị khán giả đã luôn theo dõi chương trình và hãy luôn tiếp tục theo dõi những thông tin mà chúng tôi mang lại trên fanpage Live Channel, kênh sức khỏe trực tuyến fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.